CEO của Crypto.com chỉ trích CoinMarketCap vì báo cáo sai số liệu của sàn giao dịch. Nguồn cung Bitcoin đang cạn kiệt xuống mức thấp chưa từng thấy. MIXC Global sẽ gỡ bỏ tài khoản người dùng Trung Quốc. Binance trở thành mục tiêu đầu tiên của luật tiền điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ. Chào mừng các bạn đã đến với chuyển động Crypto 24 giờ của CryptoLeague VN. Sau đây là bản tin chi tiết. Chris Marszalek, giám đốc điều hành của sàn giao dịch tiền điện tử Crypto.com đã chỉ trích CoinMarketCap vào ngày Giáng sinh vì không báo cáo chính xác khối lượng giao dịch của họ. Chúc mừng Giáng sinh cho nhóm CoinMarketCap. Một tuần sau phản hồi của tôi đối với dòng tweet ít từ ngữ của họ đã tự ý giảm xếp hạng sàn giao dịch của chúng tôi xuống thứ 14. Tại thời điểm viết bài này, CoinMarketCap đã xếp Crypto.com ở vị trí thứ 14 với khối lượng giao dịch 1,8 tỷ đô la trong 24 giờ qua. Trong khi đó, CoinGecko báo cáo rằng khối lượng giao dịch của nó là 3,1 tỷ đô la, xếp vị trí thứ 3. Dòng tweet kém ngôn từ mà Marszalek đề cập đến là từ ngày 15 tháng 12. Cuối cùng kết thúc bằng việc anh ấy nói rằng họ đang làm việc để xóa nguồn cấp dữ liệu giá không đáng tin cậy của CoinMarketCap khỏi sản phẩm của mình. Lý do chính cho những lời phàn nàn dường như là một trục trặc mà CoinMarketCap gặp phải. Một lỗi trên trang web CoinMarketCap cho thấy mức tăng cao vô lý đối với các loại tiền điện tử quan trọng nhất, do đó ảnh hưởng đến tất cả các dịch vụ tiền điện tử dựa vào dữ liệu của nó để hiển thị giá và số dư fiat. Nguồn cung Bitcoin đang cạn kiệt xuống mức thấp chưa từng thấy trong nhiều năm. Trong một tweet gần đây của CryptoRank, chỉ 6,3% tổng nguồn cung Bitcoin hoặc 1,3 triệu BTC được giữ trên các sàn giao dịch tiền điện tử. Tính sẵn có của BTC trên các sàn giao dịch cũng có xu hướng giảm dần trong năm qua. Phí trao đổi chiếm 9,5% nguồn cung BTC vào tháng 10 năm 2020 và 7,3% vào tháng 7 năm nay. Con số 6,3% trong tháng 12 là mức thấp nhất được ghi nhận vào năm 2021. Điều thú vị là sự thống trị phí BTC của Coinbase cũng đang giảm dần. Sàn giao dịch Hoa Kỳ từng lưu ký nhiều BTC hơn tất cả các sàn giao dịch khác cộng lại. Sự thống trị của nó đã giảm từ 50,52% xuống 40,65% trong năm qua. Cách đây hơn một tháng, chi phí giao dịch trên mạng Ethereum rất cao, lên đến 62,84 đô la cho mỗi giao dịch, chưa kể đến hoạt động di chuyển token ERC20, hoán đổi token hoặc tương tác với hợp đồng thông minh. Cho đến thời điểm hiện tại, các số liệu cho thấy phí trung bình được sử dụng trên mạng Ethereum là 22,8 đô la, 0,0056 Ether, giảm đến 62,85%. Quy mô phí trung bình cũng giảm thấp hơn 62% so với các chỉ số được ghi nhận cho phí Ethereum trung bình vào ngày 9 tháng 11. Vào hôm qua, 25 tháng 12, phí giao dịch với Ethereum là 6,78 đô la cho mỗi giao dịch, nhưng để di chuyển token sẽ mất đến 15,49 đô la cho mỗi lần chuyển. Ngoài phí mạng Ethereum ngày càng rẻ, phí mạng Bitcoin hiện cũng thấp hơn nhiều. Trên thực tế, kể từ cuối tháng 7, phí Bitcoin trung bình vào khoảng 1,5 đến 5 đô la cho mỗi giao dịch theo dữ liệu của Bittinforecast.com. Vào ngày 25 tháng 12, phí Bitcoin trung bình là 0,000046 BTC, khoảng 2,36 đô la cho mỗi giao dịch. Marathon, một trong những công ty khai thác Bitcoin hàng đầu ở Mỹ, thông báo họ đã ký một thỏa thuận mua mới với Bitmain, một nhà sản xuất máy khai thác Bitcoin. Thỏa thuận này sẽ cho phép họ mua một số lượng không tiết lộ các mô hình Antminer S19XP, một ASIC có khả năng cung cấp 140 terahash trên giây, đồng thời hiệu quả hơn so với các lần lặp trước của nó. Mặc dù nhà sản xuất không giải thích có bao nhiêu thợ đào được đặt hàng trong thỏa thuận mới này, nhưng họ ước tính rằng với lô máy khai thác mới này, dự kiến xuất xưởng từ tháng 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, nó sẽ có hơn 199.000 thợ mỏ vào năm 2023. Theo Peter Thiel, giám đốc điều hành của Marathon, tốc độ băm sẽ tăng 600% so với tốc độ băm hiện tại. MIXC, sàn giao dịch altcoin lớn nhất ở khu vực Trung Quốc, đã thông báo rằng họ đã ký nhiều thỏa thuận với một số quỹ đầu tư quốc tế. Mặc dù nó không hoàn toàn báo cáo chi tiết, tuy nhiên, nhóm nghiên cứu của MIXC đã tweet để làm nổi bật tin tức này. Được biết, nhóm quản lý ban đầu sẽ rút khỏi Trung Quốc và tất cả người dùng Trung Quốc sẽ bị gỡ bỏ vào cuối tháng 12. Việc điều chỉnh cơ cấu quản trị công ty đang được thực hiện dưới sự chỉ đạo của Hội đồng Quản trị Thống nhất mới thành lập. Đội ngũ lãnh đạo đa dạng mới sẽ được thông qua và đội cũ sẽ dần rời bỏ khi ngừng sử dụng tài khoản người dùng ở Trung Quốc đại lục. Trong khi đó, nhóm cũng khởi chạy chương trình MX Token 2.0 với mục đích thực hiện một bước xa hơn trong phát triển hệ sinh thái blockchain và thu nhận nhân tài. Vào tháng 10 năm nay, sàn giao dịch MIXC đã được công nhận là sàn giao dịch tiền điện tử tốt nhất ở châu Á tại Crypto Expo Dubai. Một giám đốc điều hành của MIXC gần đây đã chỉ ra kế hoạch mở rộng toàn cầu của sàn giao dịch.
Sàn giao dịch hoạt động dưới sự quản lý của Binance Technology đã bị phạt 8 triệu đồng lira Thổ Nhĩ Kỳ, 75.000 USD bởi Ban tội phạm tài chính của Thổ Nhĩ Kỳ, Mossack. Đây là biện pháp trừng phạt đầu tiên của cơ quan quản lý kể từ khi họ bắt đầu giám sát lĩnh vực tiền điện tử. Trong quá trình thanh tra trách nhiệm pháp lý, sàn giao dịch bị cáo buộc đã vi phạm nhiều quy định khác nhau. Đáng chú ý nhất là khi sàn bị cáo buộc không cung cấp thông tin khách hàng liên quan đến rửa tiền theo luật mới ban hành hồi đầu năm. Vào tháng 4, các nhà quản lý đã thông báo cho các sàn giao dịch hoạt động ở Thổ Nhĩ Kỳ rằng họ sẽ được yêu cầu chia sẻ thông tin người dùng. Điều này chủ yếu dùng để phục vụ cho các quy định thuế đối với các loại tiền kỹ thuật số mới được ban hành. Theo Bộ Tài chính, Mossack sẽ sử dụng thông tin để theo dõi và ngăn chặn tội phạm. Một dự án mới có tên OpenZao đã ra mắt vào thứ Sáu, bùng nổ với một đợt airdrop mã thông báo dành cho những người sưu tập NFT chuyên dụng. Dự án đã phân bổ 50% nguồn cung cấp mã thông báo SOS cho người dùng OpenSea, thị trường NFT lớn nhất. Số tiền được phân phối cho mỗi người dùng được tính toán dựa trên số tiền chi tiêu cho OpenSea và số lượng giao dịch trước ngày chụp nhanh. Do đó, một số nhà giao dịch NFT tích cực nhất đã nhận được khoản thanh toán lớn nhất từ đợt airdrop. Phương pháp phân phối đã chọn của OpenZao đáng chú ý một phần là do những phát triển gần đây xung quanh OpenSea. Khi NFT trở nên phổ biến vào năm 2021, OpenSea đã củng cố vị trí của mình như một thị trường hàng đầu cho các bộ sưu tập kỹ thuật số. Người dùng OpenSea từ lâu đã hy vọng rằng nhóm sẽ khởi chạy một mã thông báo để cung cấp cho cộng đồng quyền sở hữu đối với dự án. Tuy nhiên, OpenSea vẫn chưa tung ra mã thông báo. Robert Macaulay, một thành viên của khoa lịch sử tại Đại học Oxford, đã gợi ý rằng mặc dù Bitcoin được coi là tài sản hoạt động tốt nhất năm 2021, nhưng tiền điện tử được xếp hạng số 1 lại tệ hơn so với kế hoạch Ponzi khét tiếng. Trong một bài báo quan điểm được xuất bản bởi Financial Times, Macaulay lưu ý rằng việc so sánh Bitcoin với kế hoạch Ponzi là một cách nói quá thấp vì cả hai không có cùng một kết thúc và tạo thành một tổng âm sâu. Học giả gợi ý rằng các nhà đầu tư chọn mua Bitcoin không được hướng dẫn bởi mục tiêu tạo ra thu nhập, mà đó là một phiếu giảm giá cho lợi nhuận dài hạn vì nó không hứa hẹn điều gì. Theo Macaulay, Bitcoin không có nguyên tắc cơ bản nào để các nhà đầu tư kiếm tiền trừ khi họ bán cổ phần của mình cho một người khác. Hơn nữa, ông dự đoán rằng sự sụp đổ của Bitcoin sẽ thảm khốc hơn kế hoạch Ponzi và gây ra một số yếu tố. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Charles Hoskinson, đồng sáng lập và giám đốc điều hành của IOHK, công ty chịu trách nhiệm xây dựng Cardano ADA, đã vạch ra tầm nhìn và mục tiêu của IOHK cho Cardano vào năm 2022. Ông cho biết mục tiêu của Cardano trong nửa cuối năm 2022 là tìm ra cách ghép tất cả các phần lại với nhau để có được một giao dịch tài chính vi mô từ đầu đến cuối. Cardano là đường sắt thanh toán peer-to-peer giữa người với người. Nhà phân tích tiền điện tử của YouTube GRNY nói về thị trường tiền điện tử và NFT với hơn 600.000 người xem của anh ấy. GRNY tin rằng khi năm 2021 sắp kết thúc, thị trường nói chung sẽ phục hồi. Vào năm 2022, anh ấy sẽ phát hành một bộ sưu tập NFT mới miễn phí mint cho những người sở hữu câu lạc bộ GRNY NFT. Công ty khởi nghiệp phân tích blockchain Nansen nói rằng tổng giá trị bị khóa TVL trong hệ sinh thái Avalanche đã tăng từ 200 triệu đô la trong tháng 7 lên hơn 17 tỷ đô la, tức là 65 lần trong vòng chưa đầy 6 tháng. Xu hướng đảo chiều điều chỉnh của Shiba Inu vừa có những dấu hiệu giảm tốc đầu tiên, trong khi nguồn cung trên các địa chỉ cấp cá voi đã đạt 2 tỷ USD. Dòng chảy dòng của tài sản cũng đã giảm nhưng vẫn ở mức tăng đáng kể 176%. Vốn hóa thị trường tiền số vào lúc 4 giờ chiều nay là 2.48 nghìn tỷ đô la, giảm nhẹ 0,8% so với 24 giờ trước. Bitcoin trao đổi tại 49.978 đô la, điều chỉnh 2%. Ethereum đang ở mức 4.039 đô la, giảm 0,5%. Binance Coin là 542 đô la. Chúng tôi xin cảm ơn CRVN Capital đã đồng hành cùng chương trình. CryptoLeague VN xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.